Nhon Muni đây. Hôm nay mình sẽ đi tới một nhà hàng có view biển ngay tại trung tâm Sài Gòn. Đó chính là Sài Gòn Beach Club nằm ngay tại quận 3. Nhà hàng đã dành hẳn một khu vực ngoài trời để tạo nên một bãi biển thu nhỏ. Không gian bên trong nhà hàng được trang trí tinh tế sang trọng. Menu thì đa dạng các món ăn. Mọi người cũng có thể vô đây ngồi uống cà phê ngắm bãi biển mini để xua tan không khí nóng nực của mùa hè. Với không gian rộng rãi thoáng mát thì ở đây cũng thích hợp để tổ chức sinh nhật hay các bữa tiệc của công ty. Đây là khu vực bên trong nhà hàng. Vô đây dùng bữa hoặc uống cà phê, mọi người cũng có thể tưởng tượng là mình đang ở Hawaii luôn nha. Và đây là tổng thiệt hại của bữa ăn.